Hello anh em. Như đã hứa trong các video về Darksiders lúc trước, hôm nay Maximon sẽ cập nhật nóng ngay phần mới nhất của tựa game này với cốt truyện và sự kiện tiền tận thế của loài người. Và tựa game hôm nay có tên là Darksiders Genesis. Genesis có nghĩa là nguồn gốc, và sự khởi nguồn ở đây không phải là về sự bắt đầu của các Nephilim hay là của bộ tứ kỵ sĩ Khải Huyền, mà chính là căn nguyên của mọi sự kiện xấu xa, tồi tệ đã xảy ra ở nhân giới, dẫn tới kết cục là hội đồng buộc phải ràng buộc mọi thế lực lại dưới sức mạnh của 7 phong ấn. Để cho các anh em hiểu rõ hơn về mạch truyện và dòng thời gian của Darksiders, Maximon sẽ thay đổi lại số thứ tự các tập trên tiêu đề của các video cho các anh em nào mới xem dễ theo dõi nhé. Và đừng quên bật CC để không bỏ lỡ các pha tấu hài của anh chàng Strife nhé. Trong số các con quỷ ở địa ngục thì Lilith nổi danh là một ma nữ gian xảo, chuyên dùng mỹ nhân kế để đoạt lấy bất cứ thứ gì ở ta muốn. Và ả đã dụ dỗ một người đàn ông thuộc chủng tộc kiến tạo sư để rồi cướp được bí quyết tạo ra sự sống. Với bí quyết này, ả đã tạo ra Nephilim đầu tiên, một thành quả từ thí nghiệm kết hợp tinh túy của thiên đàng và địa ngục, và tên hắn ta là Absalom. Từ đó, Lilith và Absalom cùng nhau chế tạo ra thêm nhiều Nephilim, và rồi tộc Nephilim được hình thành. Địa vị và sức mạnh của chúng lúc bấy giờ không thua kém gì các thiên thần trên thiên đàng hay lũ quỷ dữ dưới địa ngục. Nhưng do là các sinh vật nhân tạo nên chúng không có quê hương, cũng như không có một lãnh thổ cho riêng mình. Một cách quả quyết, Absalom đưa toàn quân Nephilim đi xâm lược và chinh phạt khắp cõi giới. Chính vì thế, Hội đồng, một tổ chức hùng mạnh được điều hành bởi các chúa tể tối cao từ các cõi giới, đã cho rằng Nephilim là mối đe dọa cho sự cân bằng và cần phải bị tiêu diệt. Cho nên, Hội đồng đã chiêu mộ ra 4 chiến binh từ bên trong chính là quân Nephilim và ban cho họ sức mạnh không tưởng để chống lại âm mưu của Absalom. 4 người đã thề trung thành với Hội đồng và tự chọn cho mình những cái tên là War, Death, Strife và Fury. Bộ tứ kỵ sĩ Khải Huyền được khai sinh. Họ thẳng tay thảm sát các đồng loại của mình nhằm ngăn chặn các cuộc chinh phạt. Và Absalom cùng cái tham vọng không đáy của mình đã tự gước can tử cho hắn ta và cho tộc Nephilim. Dù đã cướp được vô số vùng đất và lục địa, Absalom vẫn nghĩ rằng không có gì xứng đáng hơn cho tộc Nephilim dũng mãnh bằng thánh địa Eden, một thiên đàng lý tưởng vốn được xây dựng riêng cho loài người. Nhưng giờ đây lại trở thành mồ chôn của các Nephilim hùng mạnh. Tứ kỵ sĩ hợp sức với đội quân Helgor của thiên đàng để lao vào một trận chiến sinh tử với Absalom. Kết cục là Absalom bại trận và bị một hố đen nuốt chửng. Và cái Nephilim cuối cùng còn tồn tại chính là 4 kỵ sĩ Khải Huyền. 4 con người đã quay lưng lại với đồng tộc của mình vì bảo vệ sự cân bằng thế giới. Và câu chuyện trong Darksiders Genesis bắt đầu không bao lâu sau khi thánh địa Eden đã trở thành mồ chôn tập thể của Nephilim. Loài người đáng thương đã được sống yên bình tại đây, nhưng giờ lại phải di cư tới một vùng đất mới để khởi đầu lại. Nó đau và cay như việc đang làm gần xong cái video này và bị đứa em bấm reset máy trước khi sale vậy. Hội đồng lúc này đã triệu hồi War và Strife để giao một nhiệm vụ mới. Họ tin rằng một trong các chúa tể địa ngục là Lucifer đã lên một kế hoạch để tận diệt loài người, và một chúa tể khác là Samael có vẻ như cũng tham gia vào. Nhiệm vụ được giao khá là đơn giản: tìm Samael, bắt hắn khai ra mưu và khiến lũ này phải trả giá khi dám làm trái lệnh hội đồng. Tuy nhiên, khi đến trước cổng thành pháo đài Blackstone của Samael, thì War và Strife ngạc nhiên khi thấy pháo đài đang bị tấn công. Cả hai buộc phải lén lút đột nhập vào bằng một đường khác. Nói là lén lút, nhưng hai anh em vẫn quậy khá nhiệt tình, khiến vô số lũ quỷ con phải bỏ mạng trước khi họ đến được cung điện của Samael. Đột ngột xông vào, Strife thông báo sự hiện diện của mình bằng một phát súng xuyên người một con quỷ nhóc. Còn War được cục súng đi thẳng vào vấn đề. Anh hỏi Samael rằng hắn có phủ nhận việc đồng lõa với Lucifer để tiêu diệt loài người hay không. Samael bình tĩnh trả lời: cái kế hoạch tầm thường đó thì làm sao mà xứng với ta cơ chứ. Dù ta khá là hứng thú để tranh luận với lời buộc tội của các ngươi, nhưng tiếc rằng hiện giờ nhà của ta đang bị tấn công. Strife liền lên tiếng cà khịa: bị tấn công bởi tên Moloch ư? Sao ngươi lại để cái thứ cặn bã đó ngông cuồng như vậy cơ chứ? Samael bảo rằng hắn có vài giả thuyết để giải thích cho việc này, nhưng chưa kịp nói gì thêm thì Moloch, cũng là một trong các chúa tể địa ngục, đã xông vào và đòi lấy cái đầu lẫn vương quốc của Samael. Chúa tể thành Blackstone đành sử dụng phép dịch chuyển để đưa hai anh em tới một không gian trong The Void, cõi hư vô, để cho hắn tiện tay giải quyết ân oán với Moloch. Đồng thời, Samael cũng dặn War và Strife nên đi tìm thư ký của hắn để có lời giải đáp.
we will have an answer to your question. Bộ đội kỵ sĩ của chúng ta được Samael dịch chuyển tới một cái hố gọi là Seven Hole, và Stripe liền có linh cảm không lành vì anh biết rõ thứ gì đang ở dưới cái hố đó. Có lẽ một số anh em cũng đoán được rồi đấy. Ở dưới cái hố là một gương mặt quen thuộc với fan của Darkseid, con quỷ xảo quyệt Fulgrim. Hắn cho hai kỵ sĩ biết rằng các chúa tể địa ngục lúc nào cũng tranh chấp quyền lực với nhau, đặc biệt là Lucifer và Samael. Nhưng Lucifer gần đây đã thực hiện một kế hoạch vô cùng khác thường. Hắn đi tìm các chúa tể khác, trao cho bọn họ những lợi ích vô cùng hấp dẫn để đổi lại là sự hợp tác. Và Moloch chính là một trong số đó. Tuy nhiên, vẫn có nét xấu khó bỏ. Fulgrim bắt Wolf và Stripe phải đi làm việc vặt cho mình nếu muốn biết thêm thông tin. Đó là đi đoạt lại giúp hắn một cổ vật đã bị cướp đi. Hắn đưa cả hai đến một hang động, và kết quả là họ đem một viên pha lê sáng chói về cho Fulgrim. You're pretty excited over a shiny rock, Volgrim. But to each his own. A shiny rock, is it? Look closer. Hắn giải thoát thứ đang bị nhốt bên trong viên pha lê, một con ma nữ mang tên Dis. Hóa ra, cô ta không hẳn là bị cướp đi, mà là bị bắt đi. Bởi vì cô đã tìm được một vật vô cùng quan trọng đối với Lucifer theo lệnh Fulgrim. Đó là The Ember Core, lỗi than hồng. Nó có sức mạnh tương đương với 1.000 ngôi sao mặt trời. Nếu như có thể phóng đi trên cái lỗi này, thì chắc chắn sẽ trì hoãn được kế hoạch của Lucifer. Fulgrim cho biết rằng nó đang nằm bên trong một lò rèn ma quái gọi là Inferno Vault. Cái lò rèn này chuyên chế tạo ra các thứ để chống lại thiên đàng và cái sáng chế của tộc kiến tạo sư. This must be the Ember Core Dee spoke of. I guess one of us should grab it. Would you like me to do it? Hey, I'll watch your back. I knew it! Level collapse! Waves of enemies? We've already killed everything. Didn't I tell you this was gonna be fun? Good to see. Nhưng sau khi tìm được lối than hồng về, Fulgrim vẫn nói như vậy là chưa đủ, và đưa hai anh em đi tới một góc khác của địa ngục để tìm Scrying Eye, tạm gọi là thiên lý nhãn, với sức mạnh cuồn cuộn của Ember Core, tích hợp với khả năng nhìn thấu không gian thời gian của Scrying Eye. Hai kỵ sĩ mới có thể lần theo dấu vết của Lucifer để tiếp cận hắn. I warn you, demon. Do not waste our time. I would never dream of it. This must be the eye Volgrim seeks. Nhưng sau khi thành công mang thiên lý nhãn về cho Fulgrim, thì Samael xuất hiện để đề nghị một sự hợp tác tạm thời. Bởi vì nhờ vào thiên lý nhãn, ta biết được Lucifer đã lôi kéo được chúa tể ma mình, và có lẽ là các chúa tể khác cũng đã về phe hắn. Đương nhiên, đủ đó đều là kẻ thù của Samael, nên hắn ta hết sức vui lòng trợ giúp cho hai anh em trong việc truy tìm các chúa tể để thẩm tra. Unravel Lucifer's plot. Not a moment longer. Of course. Ma Minh là mục tiêu đầu tiên, và cũng không quá lâu để hai anh em có thể đột nhập vào hang ổ của hắn. From Eden. Tuy nhiên, How could Mammon dường như hắn đã đoán trước được điều này và bỏ cuộc chạy lấy người, để lại vô số kho báu và các con vật quý giá có nguồn gốc từ Eden. Hai kỵ sĩ khẳng định Lucifer đã nhúng tay vào, vì Eden vốn đã bị phỏng vấn sau chuyện chiến khốc liệt năm xưa. Còn gã ma minh này thì vắt giò lên cổ mà chạy, đến nỗi bỏ quên luôn một tấm bản đồ dẫn tới một kho báu khác. Cả hai quay về nhờ Fulgrim dịch những dòng chữ trên tấm bản đồ và biết được nơi ma minh đang trốn. Nhưng trước lúc lên đường, Samael đã mở khóa sức mạnh của nỗi đau và giận dữ, thứ mà hội đồng đã phỏng vấn lại để dễ dàng ra lệnh cho hai anh em hơn. Hắn ta nói sức mạnh này là món quà cần thiết để cả hai có thể đủ sức đối đầu với ma minh và các chúa tể địa ngục khác. explain yourself? I merely opened the door to your inner conflict, your hate, anger, power. You feel it and can thus use it properly. Bất ngờ khi nơi ẩn náu bị phát hiện, ma minh vô cùng hoang mang và sợ hãi, vì hai kỵ sĩ hải nguyên trước mặt hoàn toàn nằm ngoài kế hoạch của hắn ta. Hắn lẩm nhẩm về việc Lucifer đã hứa sẽ bảo vệ hắn, rồi hắn cố gắng mua chuộc hai anh em bằng vàng bạc và châu báu. Cảm thấy bị sỉ nhục và khinh thường, Stripe tức giận bắn mấy phát vào người chú quỷ. Tuy nhiên, đã là chú quỷ thì đâu có dễ dàng gục xuống như vậy. Thân xác của ma minh biến thành tiên vang rồi ẩn mình vào núi kho báu chồng chất trên mặt đất. Một trận chiến như mày bắt chuột diễn ra.
và do đó trên sân nhà nên Ma Minh khá là có lợi thế. He's alive. Happy? Finally, a real fight. I'm going to enjoy this. Chưa kể, khi trận chiến cao trào, Ma Minh tung lối chú bài là các vũ khí ăn châm được từ Eden để cố đối chiều cuộc chiến. What's wrong, Mamont? Và sau một hồi rượt đuổi, Coin tricks? War và Strife cũng đã dồn được hắn vào một góc để tra khảo. Nhưng mà mình đã bị tiên tai và kho báu mà Lucifer cho hắn làm mờ mắt. Và Strife xuống tay kết liễu Ma Minh, trong khi hắn vẫn lẩm nhẩm về kho báu. Đây là món tài sản khổng lồ, vô chủ. Và người có lợi nhất lúc này chính là Samael, vì hắn không biết vị trí kho tàng này. Và số vàng này dư sức giúp hắn bù đắp cho thiệt hại khi Moloch tấn công Blackstone. Okay, fine. Let's go. But I'm taking the souvenir. Quay về gặp Samael, hắn ta cho biết chúa tể mới nhất vừa bắt tay với Lucifer là Belial. Tuy nhiên, hiện không có cách nào để tiếp cận hắn. Fulgrim nói rằng cần phải có thêm một cổ vật khác. Đó là một mặt dây chuyền có khả năng định vị được các cánh cổng dịch chuyển. Và hiện nó đang được treo thưởng cho nhà vô địch kế tiếp của đấu trường sinh tử tại địa ngục. The fools offer it as a prize. Bring me the talisman, and I will secure for you travel to Belial's realm. Hey, this might actually be fun. Quay trở về giao chiến lợi phẩm cho Fulgrim, hắn ta hài lòng và bảo rằng đây là thứ từng được sở hữu bởi Belial, cho nên nó sẽ giúp lần mò dấu vết của hắn. Nghe tin vui, Wolf và Strife phấn khích vì lại sắp tự quậy với chú quỷ. Nhưng Fulgrim đã cắt ngang cái sự sướng của hai anh em khi nói rằng hắn chỉ có thể đưa cả hai tới tờ lãnh thổ của Belial, chứ không tới trước cửa nhà. Ngạc nhiên vì Belial có được lãnh thổ riêng của hắn. Cả hai đi tìm Samael để hỏi. Thì ra, đó là giao kèo giữa Belial và Lucifer. Lucifer tặng cho tên lãnh chúa bất tài háo ăn một vùng đất riêng, còn Belial sẽ chế tạo và cung cấp vũ khí cho hắn. Không chỉ tặng đất, Lucifer còn tặng kèm theo 3 tên Dreadwalker. Cái loại này thì dai như đĩa, nên mỗi khi Belial chịu hỏi chúng thì coi như hắn bất bại. Chúng biết trước không bao giờ là thừa. Hai anh em quyết định phải sự đẹp chúng trước tiên. Trên đường đi tìm các Dreadwalker, War và Strife đi qua lãnh địa của Belial và khắp nơi thì nhan nhẹn lũ quỷ nhóc. Vô thức phục tùng một gã chúa tể vô dụng áo ăn. Strife bắt đầu suy nghĩ vu vơ và so sánh số phận của mình với bọn chúng. Anh thắc mắc liệu mình có đang nghe lệnh của hội đồng một cách vô thức hay không, và anh khẳng định mình chẳng hề muốn tương lai giống như mấy con quỷ mà anh vừa giải quyết. Dù biết rằng mình đã thề tận chung với hội đồng, nhưng anh tin rằng số phận của anh vẫn nhờ chính anh làm chủ. Đó hẳn là lý do vì sao mà Strife thường gạt khịa War khi cậu em quá tận tụy với nghĩa vụ của mình mà không hề thắc mắc nguyên nhân. Strife có vẻ là một người sáng suốt và nhạy bén, chỉ có cái tật là hơi tham lam và nghiện chém giết. Nhưng đó lại là câu chuyện về quá khứ tăm tối của anh. Khi War hỏi sâu hơn về cả quá khứ ấy, thì Strife lại đánh trống lảng và nói ta cần phải tập trung vào nhiệm vụ trước mắt, nên hãy để chuyện tâm sự vào một ngày khác. Welcome to your doom. How original. Sau khi xử lý 3 con quỷ, cậu quay về gặp Samael để chuẩn bị tấn công Belial. Hai anh em nhận được thông tin rằng Lucifer đã mới được kết giới tại Eden, và Belial đang thao hóa cái dòng nước thánh của Eden thành cái dòng sông độc tố. War phẫn nộ trước việc lợi dụng Eden thần thánh và yêu cầu Fulgrim
lập tức đưa cái hai tới tận nguồn của chất độc để ngăn nó lại. Tương chưa kênh cộng kênh nói nguồn nước của Eden với cái chốn địa ngục này. Những hồi ức không mấy đẹp đẽ khi xưa ùa về cho đồng chí K2. Lúc này, Stripe biểu lộ ra mặt sự bất mãn của mình về hội đồng. Vì anh nghĩ lệnh tuyệt diệt các Nephilim tại Eden là một sai lầm, hoặc là vì một ý đồ đen tối nào đó từ phía hội đồng. War dù cũng có nghi ngờ của riêng mình, nhưng việc Stripe tỏ tiếng nói ra chuyện này là không nên, vì tai mắt của hội đồng có khắp mọi nơi. War một lần nữa khuyên Stripe nên tập trung với nhiệm vụ trước mắt là phá hủy cái thứ đang tha hóa nguồn nước thánh của Eden. Sau khi cứu được nguồn nước, mục tiêu kế tiếp là xử lý tên Belial. More tender morsels wander into my feast. I've drunk the waters of Eden, morsels. You really think you can stop me? Và sau một trận sóng mái, thì tên chú quỷ mập địch cũng phải khuất phục dưới chân của bộ đội kỵ sĩ, van xin cho mạng sống của mình. Belial khai ra chân tướng sự thật và giao ra một viên ngọc có thể mở lối đi đến Eden. I can get you into Eden. Perhaps there. No, come on! That's nasty! The stone will help you find it. Take it. Just leave me. Ghi nhận thái độ hợp tác với người thi hành công vụ, nên War và Stripe chỉ lấy viên ngọc và tha mạng cho hắn. Eden will be your doom. Tuy nhiên, bộ đôi vừa rời đi thì Lucifer liền xuất hiện và xử tử thằng mập vì tội phản bội. Beast. Your incredible failure may yet serve me, but it must be punished all the same. Endlessly. Curse you, deceiver! Với viên ngọc này, Fulgrim có thể mở ra các cổng kết giới đã bị ẩn giấu, Void lock. đặc biệt là cái mà Lucifer đã giấu đi. Path otherwise Nó chính là tấm vé duy nhất để bước vào Eden. seemingly by Lucifer. Clever, yes. Very clever. Trở về chiến trường năm xưa, sinh vật xung quanh vẫn còn chìm trong lửa. Thiên đường vĩnh hằng giờ ta là nghĩa địa tập thể của tộc Nephilim. No one should be here, including us. Đột nhiên, cái xác chết Nephilim thức dậy do bị ai đó thao túng. Rest with us, brothers. Rest. Nephilim. It is impossible. Something has brought them Strife cá rằng đây là trò của Lucifer, nhưng anh đã sai hoàn toàn. Xuất hiện trước mặt hai người là một thiên sứ mang tên Astarte. Đáng lẽ ra cô được giao cho nhiệm vụ trong có ý định, nhưng giờ cô đã bị Lucifer tha hóa. Hắn hứa hẹn cho cô một lối thoát ra khỏi cái chốn địa ngục mang tên vườn địa đàng này, và cô đã chấp nhận. charged with Cô nói trước khi cô thoát khỏi nơi đây thì War và Strife sẽ phải bị chôn vùi ở đây. Buried here among the dead. Traitors! erases the dirt. She's charging the center. No! Sau khi đánh bại Astarte và một lần nữa xuống tay với các anh em Nephilim của mình, Strife tức giận chửi rằng cô là một con quái vật khi dám chịu hội các Nephilim vậy, khiến cho bi kịch của quá khứ tái hiện một lần nữa. Những lời này khiến cho cô phẫn nộ hơn, nói rằng hai anh em mới là quái vật, và cô đã biết được bí mật của cả hai người. Không chịu được những lời buộc tội từ Mỏ Thiên Sứ để bị tha hóa, War vùng kiếm chém chết Ata và không thèm tra khảo thêm thông tin. Anh thà tìm cách khác để lấy thông tin, còn hơn là phải nghe những lời mỉa mai đá xoáy, và nhất là những bí mật của người anh em mình từ miệng của ả. The balance. I pity you, horsemen, and you, Strife. I know your past. War nói rằng
Anh chỉ muốn nghe sự thật từ chính Strife vào đúng thời điểm. From her. Và Strife đồng ý sẽ kể mọi chuyện khi thời điểm nó đến. I'll tell you everything. Someday, so will I. None Trong living khi War và Strife trở về tay không, heaven thì Samael và Moonstream đã tìm ra thông tin rằng against kế hoạch của Lucifer có liên quan đến Eden nhiều hơn ta tưởng. perhaps they Cách duy nhất để chấm dứt mưu đồ này chính là cắt đứt cánh cổng dịch chuyển của Lucifer với Eden. Để làm việc này, Moonstream cần Elderstone, Stone. một viên ngọc ẩn chứa bên trong sức mạnh của thiên sứ, vì sẽ không có thiên thần nào chịu hợp tác với họ. Divine power. Vậy là hai anh em lại buộc phải quay về thăm chiến trường xưa một lần nữa để tìm viên ngọc uy mãnh đã bị thất lạc trong cuộc chiến trước kia. Back to Eden then. Great. Tại Eden, War và Strife bắt gặp Abaddon, một đại thiên sứ được giao cho nhiệm vụ cai quản những gì còn sót lại của thiên đường vĩnh hằng. Nhưng Lucifer đã nhúng tay, khiến cho các tướng lĩnh thiên sứ dưới trướng Abaddon dần bị tha hóa. Và điển hình trong số đó là Astarte. Hai bên tạm thời hợp tác với nhau. Abaddon sẽ để yên cho hai chàng kỵ sĩ tự do cho Eden, với điều kiện giúp hắn tiêu diệt các thiên sứ đã bị tha hóa, để họ có thể được yên nghỉ và khôi phục lại sự bình yên của nơi này. Còn Abaddon sẽ tận dụng thời gian để truy tìm nguồn gốc của sự tha hóa. I'm no expert, but I Sau một hồi tìm kiếm, must Elderstone cũng đã được tìm thấy, và bộ đôi chuẩn bị quay về gặp Moonstream để tiếp tục nhiệm vụ chính của mình. Thì Abaddon năn nỉ cả hai hãy giúp hắn diệt tận gốc mới đe dọa đang gây náo loạn thánh địa này. Vẫn còn cắn rứt bi kịch quá khứ. War nghiến răng đồng ý, lần nữa tiếng bịa các Nephilim để họ được nằm xuống trong yên bình. Nhưng trước khi bước vào trận chiến cuối cùng tại Eden, Strife ghé qua một thác nước để chôn một cây dao găm mà anh đã nhặt được tại hang ổ của ma mình. Strife thổ lộ rằng trước đây anh từng sử dụng nó khi anh là một sát thủ. Anh nhận mọi phi vụ mà không cần biết lý do. Anh chỉ đơn giản là thích thú với việc giết chóc. Và anh nghĩ có lẽ đó là lý do vì sao hội đồng lại chọn anh, một sát thủ hoàn hảo chỉ biết nghe lệnh. Còn bây giờ, dù anh vẫn không ngại làm chó săn cho hội đồng, nhưng anh vẫn luôn khao khát tìm lý do mỗi khi anh bóp cò súng. Vì cái lý do tuyên thệ trung thành và bảo vệ sự cân bằng mà War vẫn luôn miệng nói, thì đối với anh là không đủ thuyết phục. It's to know why I'm pulling Và khi nhìn vào War, anh lại thấy chính mình phía trước, luôn tuân theo mệnh lệnh một cách mù quáng. that if you go on, Nhưng War cuối cùng cũng thừa nhận rằng Strife đã đúng khi thắc mắc nguyên nhân của các nhiệm vụ. I'm going to shoot you. Tuy nhiên, việc cần ưu tiên hoàn thành trước mắt để tiêu diệt nguồn gốc của sự tha hóa. Did we just agree? I think I need to sit down. Let's finish up here. Put this place and its ghosts behind us. That beast must be the source of corruption. Now the Nephilim can finally rest. And maybe Abaddon will finally leave us alone. Let us return to the void. The Elder Stone. Give it here. I Quay trust về cõi hư vô sau chuyến đi dài tại Eden, Moonstream vui mừng khi thấy Elderstone và lập tức chuẩn bị cho việc cắt đứt cánh cổng như đã hứa. dried blood. Nhưng trước đó, hắn bảo là Samael vừa biết được một tin không lành từ phía Lucifer. Yes. War và Strife lập tức đi gặp Samael. Hóa ra, Lucifer đã coi Eden như một món hàng bất động sản covered the và đang làm một giao dịch với Dagon, vua của biển. entrance to Lucifer hứa trao cho Dagon vùng đất Eden để đổi lại thứ gì đó. business there. Còn Dagon thì đang chuẩn bị cho việc thanh tẩy. He has Một cơn đại hồng thủy sẽ nhấn chìm cả thế giới để rửa sạch mọi thứ, kể cả sự sống, để hắn có thể xây dựng đế chế cho mặt đất của mình. Tuy nhiên, claimed Dagon cần phải dựa dẫm vào cái đại pháp gọi là Stormcaller Shaman để chiêu hòa cơn đại hồng thủy. cleansing. Chúng đã ẩn náu đằng sau cái hàng rào ma thuật trên Eden. Bad. Chỉ cần tiêu diệt chúng, cũng có nghĩa là kế hoạch của Dagon sẽ tiêu tan. World. Lại một lần nữa, Living thing. dù không muốn nhưng hai chàng kỵ sĩ lại phải quay về Eden. Clean slate upon which to build his kingdom. Just a hunch, but I'm guessing that ugly one's our Stormcaller. Foolish demon. We are the storm. I love it when you get like this. The Stormcaller's threat is ended.
Have you sealed Khi mối đe dọa Stormcaller đã không còn, Horseman. và Vulgrim giờ cũng đã cắt đứt cánh cổng liên kết với Eden của Lucifer, việc kế tiếp là giải quyết tên Taken. There is still the matter of Dagon himself. That's a lot of water. brother? A little help. Trust me, you could use a bath. Oh, shit! I guess we've been cleansed. How Giờ kế hoạch của Lucifer đã bị phá hoại. now, however, Mối liên kết duy nhất và cuối cùng dẫn đến Lucifer chỉ còn mỗi Moloch. so shall we continue? Samael nói, Moloch giờ không còn thảm hại như Strike đã kinh thường. Moloch, Hắn ta giờ đây gần như là bất tử, nhờ vào giao ước giữa hắn và Lucifer. Lucifer đã ban cho hắn ta một đạo quân cùng một căn cứ quân sự You'll never để khai thác và chế tạo các loại giáp và binh khí vô cùng kiên cố. Quan trọng hơn, Samael đoán là sức mạnh hồi phục phi thường của Moloch chỉ có thể xuất phát từ ma thuật Blood Mantle. Vì vậy, để có thể nắm chắc phần thắng trong tay, bộ đôi của chúng ta phải đến 2 địa điểm. when you hit Thứ nhất là vùng đất đỏ bỏ hoang, Red Waste, để cắt đứt nguồn cung cấp binh khí lẫn nguồn tiếp viện của Moloch. Thứ hai là kho chứa vũ trang của Moloch để tiêu diệt nguồn năng lượng cung cấp sức mạnh hồi phục. hold fast, brother. Sau khi phá hủy hai mục tiêu, cuối cùng War và Strife ta có thể thoải mái quẩy với lũ quái vật trước công thành của Moloch. Samael cũng không muốn bỏ lỡ cuộc vui, nên cũng lao vào giữa chiến trường như dạng một quả thiên thạch rực lửa. Is that? Dù không ưa hắn cho lắm, nhưng Strife không thể phủ nhận là thằng cha này ngầu vãi. Cùng nhau, bộ bậc khác thường này dọn sạch đám tiêu quỷ và tiến thẳng vào kinh thành của Moloch. Samael lúc này thay vì đánh tiếp right horse, thì hắn lùi bước về sau để thấy hai anh em rõ hơn. enjoy. Vui vẻ làm khán giả xem War và Strife thấy hắn đánh bại kẻ thù không đội trời chung. This moment, there will be no mercy. Come, horseman. I will enjoy cutting you down. But you'll find I am in another class. Your defeat is inevitable. Do get on with it Tremble. before the master. Don't fall for his tricks. I was promised Và dĩ nhiên, Moloch đã phải gục no ngã. more threats to Nhưng hắn me. vẫn cười chế giễu hai chàng kỵ sĩ ngu ngơ vì đã vô tình giúp cho kế hoạch của Lucifer thành công. Hắn bảo Samael để dắt mũi War và Strike như hai con tốt thí. Of the Và chắc hẳn, cả hai vẫn chưa biết tí gì về Animus. Isn't that right, Sam? Không để cho hắn nói hết câu về Animus, Have you Samael đã lao xuống đập nát sọ hắn. Nhưng sự nghi ngờ đã dần nảy sinh trong mắt của War và Strike. Not shut up. Samael cũng biết điều đó. Và nhờ có hai anh em mà hắn đã loại bỏ được khá cái gai trong mắt. I think you Nên hắn quyết định kể cho cả hai mọi bí mật khi quay về The Void. What are you hiding? After the Nephilim Sau khi tộc Nephilim bị tuyệt diệt, Đao như mất đi con ruột của mình.
Lilith đã hóa điên và tuyệt vọng đi tìm các chúa tể địa ngục như Samael để trả thù hội đồng, cùng một thứ kỵ sĩ khải huyền và đặc biệt là loài người, cái lũ sinh vật yếu đuối mà anh nghĩ rằng nó được quá nhiều ưu ái. Tuy Samael đã từ chối lời mời hợp tác của Lilith, nhưng Lucifer thì không. Hắn đã dang rộng vòng tay đón nhận cô, và cả hai cùng lập nên một kế hoạch gian ác. Cùng nhau, chúng tạo ra Animus, một khối năng lượng bóng tối ma quái, để nạp sức mạnh cho Animus. Lucifer đi giao kèo với các chúa tể địa ngục khác. Hắn mang cho chúng nhiều sức mạnh hơn với cái giá cực đắt, là linh hồn của chúng sẽ thuộc về Animus. Và vô tình, hai kỵ sĩ đã tiện tay giúp cho kế hoạch của Lucifer thành công vì đã kết liễu những tên chúa tể kia. Vua mắng Samael vì dám lừa họ, nhưng tên chúa quỷ xảo quyệt chỉ đơn giản đáp lại rằng hai chàng kỵ sĩ đang làm đúng theo lệnh của hội đồng, đó là bắt bất cứ ai liên quan đến Lucifer phải trả giá. Samael đơn thuần chỉ giấu đi sự thật để có thể sâu mũi Wolf và Strife để tiêu diệt các kẻ thù của hắn. Dù tức giận, nhưng mọi lời nói của Samael đều hoàn toàn đúng, và Lucifer mới chính là ưu tiên hàng đầu. Samael cảnh báo rằng lời chặn chối của Moloch là sự thật. Kế hoạch đen tối của Lucifer đã thành công. Tên chúa quỷ gian xảo đã tìm được vùng đất mà loài người đang sinh sống, đó là trái đất. Sức mạnh của Animus sẽ tha hóa loài người, khiến họ chết dần chết mòn. Càng nghe càng tức, vua yêu cầu Samael lập tức đưa anh và Strife đến trái đất để chấm dứt mọi việc. Tuy nhiên, khi tận mắt chứng kiến cái thảm họa tại nhân giới, cả hai cảm thấy bất lực. Loài người bắt đầu sử dụng vũ lực để giải quyết tranh chấp và chém giết lẫn nhau vì lợi ích riêng. Họ đã không còn có thể cứu rỗi. Và vua nói là chỉ có hội đồng mới có thể quyết định được số phận của loài người lúc này. Đột nhiên, một đứa bé bị quỷ nhập rập rình từ phía sau hai kỵ sĩ và nói rằng loài người yếu ớt cuối cùng đã có thêm được một ít gia vị cho cuộc đời nhạt nhẽo của chúng. Trước đây, chúng chỉ biết ngồi bên cái ngọn lửa chài và dõi theo các vì sao trên trời để tìm kiếm ý nghĩa sự sống. Ta mới chính là đáp án chúng cần. Giờ đây, chúng đã được khai sáng và có lại thứ mà đứa xưng thành và tước bỏ trước đây: sợ hãi, thù hận và tham vọng. Có lẽ giờ đây chúng đã đủ sức để trở thành vương quốc thứ ba, xứng tầm với thiên đàng và địa ngục. Dứt câu, mắt của con nhóc từ đỏ rực đã trở về bình thường và hoảng sợ bỏ đi. Run, boy. As far from the village as you can. Wolf và Strife cố gắng tiêu diệt những người bị tha hóa nhiều nhất có thể, rồi quay về trình diễn trước hội đồng. Cả hai được tuyên dương cho lòng tận tụy đối với nhiệm vụ và với hội đồng. Tuy là người giờ đây đã vĩnh viễn thay đổi, nhưng ít ra nhờ vào công sức của cả hai mà họ đã thoát khỏi sự diệt vong và vẫn sẽ tồn tại, để đảm bảo không một thế lực nào có thể can thiệp vào cuộc sống của loài người. Hội đồng lập nên 7 phong ấn trước sự chứng kiến của 4 kỵ sĩ khải huyền, còn đại diện cho thiên đàng là Abaddon và đại diện cho địa ngục là Samael. Ai dám phá bỏ phong ấn sẽ phải hứng chịu của thịnh nộ của các kỵ sĩ khải huyền. Và trong ánh mắt của Abaddon lúc này lóe lên một tia hiểm ác. Vậy là câu chuyện của Genesis đã giải đáp được khá nhiều dây mơ để má trong câu chuyện của Darksider. Dù hơi tiếc là chưa có một phần riêng về Strife hay được đi tiếp cuộc chiến cuối cùng của tứ kỵ sĩ, nhưng chỉ cần câu chuyện vẫn còn thì Maximon vẫn sẽ tiếp tục nhé. Đừng quên like và subscribe nếu video thú vị nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.